Bạn không cần phải biết edit video như là dân chuyên nghiệp, không cần phải biết Photoshop, vẫn có thể làm được những cái video như vậy hoặc là những cái hình ảnh như vậy ha. Với cái AI này á, chỉ cần mất 5 phút là bạn có thể làm những cái sản phẩm marketing cực kỳ ấn tượng luôn ha. Ok, trước khi vào nội dung chính, nhớ like video và subscribe, follow cái kênh của mình nha. Rồi, ok, vào nội dung chính thôi. Dùng thử AI Pipit của CapCut để coi nó làm được những gì thú vị ha. Đó, bạn lên cái web là Pipit AI là bạn có thể vào đây đăng ký thành viên ha. Thì đây là trang chủ nè, nó có những cái tính năng chính nè, là tạo video marketing, tạo tự động luôn ha. Rồi, tạo avatar video, tức là cái một người nói chuyện theo cái ý bạn nè. AI talking photo, tức là bạn gửi cho nó cái hình, nó tạo chuyển động luôn. Rồi, AI design với lại product photo, tức là bạn cung cấp nó cái hình, nó sẽ làm ra những cái hình marketing quảng bá cho sản phẩm ha. Hoặc là nó dùng AI nó tạo ra luôn, tạo hình luôn cho các bạn. Rồi, product showcase, tức là những cái kịch bản cho cái sản phẩm đó ha. Rồi, bây giờ mình đi thử một vài cái thử coi. Marketing photo thử coi đó là cái gì. Nó sẽ tạo ra những cái video marketing luôn nè. Ví dụ nè, nó có đây, bạn có thể là nhập lệnh cho nó, hoặc là đưa nó cái link ha, rồi nó sẽ lấy cái nội dung cái link đó, hoặc là bạn up cái hình lên đó, hoặc là bạn up tài liệu lên, kêu nó làm thành cái video đó. Cái tính năng này thì tốn nhiều lắm ha, tốn khoảng 150 credit cho mỗi lần sử dụng. Thử nè, cái áo nè đó, nó sẽ đưa ra kịch bản cho các bạn luôn đó, thấy không, nó sẽ tạo ra như đây video nè. Rồi cái này là cái mà nó gợi ý ha, bạn gõ câu lệnh tiếng Việt hình như nó cũng nhận các bạn ở đây. Rồi giá này nọ, mình thử luôn, chơi luôn. Rồi bấm generate, tốn 120 credit, chơi mày luôn. Đợi nó xử lý nè. Đầu tiên nó phân tích thông tin sản phẩm nè, rồi nó tạo kịch bản nè, rồi nó tạo avatar, rồi nó thêm cái giọng đọc vào ha. Hiện tại thì nó đọc tiếng Anh nha các bạn. Mình có test rồi, test thử tiếng Việt thì nó thời điểm hiện tại nó chưa có đọc tiếng Việt cho tốt, chưa đọc tiếng Việt tốt cho lắm ha. Thì sau này có thể nó sẽ đọc tiếng Việt tốt, thì lúc đó là hoàn hảo luôn. Rồi đó, nó làm nè, các bạn có thể coi cái quy trình nè, nó thêm hình thêm video, và nó đang hoàn thiện lại cái video, sắp xong rồi, 96%. Nó làm nhanh chứ ha, làm chút xíu là xong rồi. Đây, ok. Rồi thì cái dép môi này nó nói là bạn xem tạm thôi, chứ chưa phải là cái bản chính thức ha. Khi nào bạn bấm xuất ra thì nó mới là cái bản chuẩn. Ok, coi thử nè. Nó làm ra bao nhiêu video đây? 1 2 3 4 5 6 7 8 cái video nhỏ cho các bạn ha. Đây, coi thử nha, nghe thử coi. Những cái video này là quảng bá cho cái áo sơ mi này nha các bạn. Rồi, coi cái video này coi. This shirt is way too formal. What's wrong with it? Formal? You mean fabulously stylish. I'm just trying to blend in, not impress the queen. But you might just get knighted for looking so sharp. So you're saying Lợi hại các bạn. Tức là bạn đưa vào cái ảnh sản phẩm ha, là cái ảnh áo sơ mi á. Đó, rồi nó sẽ dựa vào đó, nó sẽ phân tích, nó viết kịch bản theo cái yêu cầu của bạn á, rồi nó làm ra cái video luôn. Ghê thiệt. Đây. Timeless style. Crisp look. Video này như bị lỗi. Versatile piece. Comfortable fit. Welcome to our product spotlight. Today, Video này nó chưa xong. Rồi coi thử những cái video khác coi. this is not just any men's dress shirt. It's a Pipit sweatshirt that combines style and comfort at an unbeatable price of just $9. Không? Mỗi cái video này á là nó sẽ làm theo một cái hướng tiếp cận khác nhau. Các bạn thấy không? Đó. Rất là hay luôn ha. Sick of shirts that just don't last? Same here. Pipit Sweets dress shirt. Unbelievably durable and super stylish. From meetings to nights out, this shirt adapts effortlessly.
At just $19.99, it's a steal. I'm obsessed. Đó nè, theo cái kịch bản này nè, đó nó sẽ giống như là một cái người mà đang review sản phẩm luôn, thấy không? Đó. Không ngờ cái AI này nó lợi hại thiệt. Rồi còn cái này là gì? Chụp hình sản phẩm hả? Rồi đó. Thì theo cái này là cái hướng tiếp cận mà chụp ảnh sản phẩm ha, rất là ấn tượng. Bạn chỉ cần đưa kịch bản thôi, nó làm ra tới 8 cái video để mà bạn quảng bá sản phẩm luôn chưa đến 5 phút, ghê không? Quá là lợi hại luôn. Rồi xong thì bạn có thể là xuất ra là ví dụ như là mình xuất cái này đi, thì xuất nè, export này. Còn bạn muốn chỉnh sửa lại cái gì đó bạn có thể gửi yêu cầu cho nó thêm chữ, thêm hình ảnh hay là gì đó, bạn có thể sửa đây. Đó nè, giây thứ mấy hay là gì đó nè, đó kịch bản nè, đó rồi xuất file nè, export, bấm để coi coi tên file. Cái này là ví dụ nếu mà bạn dùng cái gói trả phí á, thì nó không có dính watermark, không có dính logo nè ha. Rồi độ phân giải lên tới Full HD hoặc tới 2K luôn. Chất lượng để là recommend đi. Rồi frame rate cứ để mặc định đi. Đó, MP4 ok, bấm download thôi. Nó sẽ render và nó sẽ ra file. Đó, ghê không? Đó là cái tính năng mà tạo cái video AI của thằng Pipit. Đó, mình mới thử một cái thôi ha. Rồi, thử cái avatar video coi. Hello, I'm your avatar. You can choose your favorite avatar on your right and click on this. Cái này nghĩa là giống như là cái Heigen đó các bạn ha. Cái giống như là cái AI Heigen, tức là tạo avatar, tức là MC ảo á. Đây. Đó, nó có những cái avatar sẵn cho bạn nè. Và mình nhớ là cái này nó cho bạn tự tạo một cái avatar riêng nè, My Avatar nè. Đó, bạn up cái hình của bạn lên. Nè, mình có thử nè, coi thử nó nói gì coi. Hello, I'm your avatar. You can choose your favorite avatar on your right and click. Đó, thấy không? Bạn chỉ việc up cái hình của bạn lên thì nó sẽ tạo một cái avatar ảo cho các bạn ha. Đó, rồi nó nhép môi này nọ. Đó, bạn cố gắng up cái hình nào mà càng rõ ràng á. Sao cái hình này của mình nó xấu quắc vậy? Rồi môi nhợt nhạt kìa trời. Rồi, bạn tìm cái hình nào của bạn á, mà chụp thiệt là đẹp ha, ốp lên cho nó. Đó, thì ở đây nó có mấy cái avatar có sẵn nè. Bạn có thể dùng, coi thử coi. Hello, I'm your avatar. You can choose your favorite avatar. Ok, khá là xịn. Rồi, đi thử coi cái tính năng khác coi. AI Talking Photo nghĩa là gì? Nghĩa là bạn up một cái hình lên, nó sẽ tạo cái chuyển động và bao gồm cả âm thanh luôn ha. Nào ví dụ nè, đây. You make me happy when skies are gray. Hay đó. Đây, nói chung là nó tạo chuyển động và nó có âm thanh luôn. Đó ha. Nè, những cái giai đoạn nè, bạn up cái hình lên nè, rồi bạn thêm âm thanh vô, tức là cái tiếng á, giọng nói á ha. Đó. Và sau đó là xuất file. Đó. Thì cái này mình hướng dẫn sơ sơ thôi ha. Bạn có thể tự làm được. Voice over tức là cái giọng của bạn á, bạn có thể dùng cái giọng của chính bạn luôn, hoặc là những cái giọng có sẵn. Thì thời điểm hiện tại thì những cái giọng tiếng Việt nó chưa được hỗ trợ tốt nha. Hỗ trợ tốt giọng tiếng Anh thôi, sau này có thể là tiếng Việt. Ok. Rồi nghe thử tiếp coi. Welcome to the Talking Baby podcast. On today's episode, we'll be talking to the weird look. Lợi hại. Trời ơi. Ok. Rồi, đi thử tiếp theo coi. AI Design Product Photo, tức là những cái này là tạo cái hình marketing ha. Đó, thì cái công cụ Pipit AI nè là cái công cụ chuyên cho phục vụ cho việc marketing. Đó, ok ha. Rồi, vô coi AI Design coi. Ồ. Thì ví dụ như là mình kêu nó tạo chai nước hoa Minh Béo. Thử ha. Rồi, bạn gõ cái lệnh nha. Đó, rồi dưới đây nè, generate nè, tốn 2 credit. Đó, coi nó tạo ra cái gì coi. Minh Phát là Minh Béo á. Nó tạo ra hình chai nước hoa nữa các bạn.
lấy cái chữ này đi, cái chữ này hơi sai chính tả xíu ha, không sao, các bạn có thể sửa nhờ nó tạo lại cũng được. Ok, mình sẽ lấy cái hình này, mình sẽ đem qua cái background đây, thấy không? Nó sẽ xử lý background, tức là nó sẽ giữ lại cái chủ thể thôi. Rồi mình cho nó là ví dụ một cái người mẫu đây, rồi người mẫu nó đang cầm chai nước hoa này ha, rồi bấm generate, đó, nó sẽ tạo ra 4 cái hình mà người mẫu đang cầm cái chai nước hoa này. Các bạn coi này nha. Bạn cũng có thể up cái hình lên, cái hình sản phẩm của bạn á, bạn up lên, rồi bạn có thể thêm text, tức là thêm chữ á, cho nó theo ý bạn. Đó. Rồi để coi kết quả nó như thế nào nha. Ồ, nè, đó thấy không, cái chai nước hoa nè, đó, lợi hại ghê trời. Rồi bây giờ mình quay lại cái chai này, rồi lui về ha, mình thử cái mẫu khác coi. Chai nước hoa nó nằm để coi coi ở đây, những cái này đi, thêm cái lá vô à. Rồi bấm generate để nó tạo 4 cái hình. Nè, đó, nhìn y như là chụp hình chuyên nghiệp luôn các bạn. Nè, bạn thấy nó đổ bóng luôn nè, thấy không? Đó, nó có đổ bóng luôn nè. Cái này thì cần gì phải tốn công mà thuê chụp hình này nọ nữa ha. Rồi quay về trang chủ coi. Đây, còn tính năng là Product Showcase nữa. Cái này mình cũng chưa thử, thử coi. Ở đây nó có kịch bản cho các bạn nè. Ví dụ như là đang cái video mà đang cầm cái sản phẩm, rồi coi bạn muốn người nào cầm. Ví dụ như là nữ rồi ta, thích nữ vậy. Rồi bạn nữ này thử coi. Rồi nhân vật hoạt hình nè. Rồi bạn này đi. Nó cho mình upload hình lên luôn. Thôi mình dùng những cái hình họ có sẵn đây cho nó đẹp. Rồi sản phẩm nào ta, chọn một cái sản phẩm mẫu của họ đi. Rồi bình chữa cháy luôn. Thử nha. Nếu mà bạn chọn những sản phẩm mẫu á thì nó sẽ rất là đẹp, tại vì những cái hình này nó chụp một cách đáp ứng đủ tiêu chuẩn nghệ thuật này, nên sẽ ra rất là đẹp ha. Còn mình thử up cái hình bình chữa cháy của mình coi. Mình lấy điện thoại mình chụp xấu quắc nè. Rồi. Nó cho lần đầu miễn phí các bạn. Miễn phí một lần đầu nha, không có tốn credit. Những lần sau sẽ tốn á. Rồi. Thêm hành động như đây. Đây, hành động vậy. Voice over, tức là thêm giọng đọc vô. Thêm luôn. Mình lấy cái giọng của người nào đó sẵn đi. Rồi lấy đại giọng này. Welcome to Pipit. Let's create something amazing together. Ok, thôi mình lấy giọng nữ đi. Avatar là nữ mà. Nữ nè, female là nữ nè. Nghe thử coi. Welcome to Pipit. Okay. Let's create something amazing together. Rồi. Xong hết rồi, họ thử xong hết rồi nha. Rồi, chấp nhận luôn đi. Rồi, generate, coi nó ra. Nó ra cái gì nha. Nó đang phân tích cái câu lệnh của bạn. Rồi nó phân tích xong rồi. Đó, nó cho cái nhân vật Lara này nè ôm cái bình chữa cháy theo cái hình của mình á, mình gửi lên á. Đó. Thì có thể do cái hình của mình cung cấp á, nó không có được đẹp lắm, nên lúc mà tạo video chưa chắc nó đã ra đẹp nha. Đó. Còn cái hình của bạn mà chụp chuẩn chỉ luôn á là nó ra chất lượng rất là tuyệt vời luôn. Rồi để coi coi. Select, chọn một trong 3 cái hình này, coi cái hình nào để nó làm tiếp theo ha. Để coi coi. Cái này đi, mình lấy cái này. Rồi nó sẽ tốn khoảng 2 phút để mà nó tạo video nha. Ok, bấm. Rồi bây giờ đợi ha. Đó, nó đang xử lý các bạn, mất khoảng 2 phút là nó xong. Đó nè, các bạn có thể coi nè, tiến độ tới đâu nè. Quá được luôn. Nó có giao diện tiếng Việt. Đây, các bạn có thể chỉnh tiếng Việt đây ha. Tiếng Việt đây, đó. Thấy không? Dễ dùng các bạn. Rồi. Có những cái này nè, tức là nó cũng là nằm trong 6 cái này thôi. Xem thử coi. Nói gì đi chứ? Không có âm thanh. Nói chung là nó làm ra được cái video ha. Cô này đang cầm cái bình chữa cháy.
Đó, kích thước bình chữa cháy nó không có đúng lắm ha. Bình này nặng tới gần 5 lít 5 kg á, mà cô này cầm nhẹ nhàng trên tay. Do cái hình chụp của mình nữa các bạn. Rồi ok, đó là xong mình dùng thử những tính năng chính của cái Pipit AI, một cái công cụ cực kỳ tuyệt vời luôn cho những bạn nào mà làm marketing, quảng bá sản phẩm ha. Mình có cái mã giảm giá nha các bạn ha. Các bạn có thể coi cái bài viết bên web của mình á, mình có để cái mã giảm giá. Nếu mà bạn nhập cái mã giảm giá này vô á thì bạn được giảm 50% trong tháng đầu tiên ha. Đó, các bạn có thể xem cái bài viết. Nhớ nha, các bạn có thể vào web và nếu mà bạn nhập cái mã đăng ký hoặc là lúc mà bạn thanh toán có một cái mã khuyến mãi á, thì bạn được giảm 50%. Rồi ok, cảm ơn các bạn đã xem video nha. Có gì thắc mắc nhớ để lại bình luận. Rồi cảm ơn các bạn. Bye bye and good luck.